Kính mời cộng đồng chúng em chúng ta tiên xin trước tiên. Tôi tin xin một Thiên Chúa là Cha toàn năng. Anh trời đất, muôn vạn lưu hạnh Giêsu Kitô, con một Thiên Chúa, sinh ngài Đức Chúa Cha từ cho muôn đời. Người là Thiên Chúa, hỡi Thiên Chúa, ánh sáng mời ánh sáng, Thiên Chúa đặng mời Thiên Chúa đặng. Lượng sinh ra mà không phải những tạo thành, đồng quan trẻ với Thiên Chúa Cha. Xin Chúa cho các sứ giả tin mừng luôn trung thành ra giảng lời Chúa cho mọi người. Cha đã về trời để dòng chỗ cho chúng con. Xin Cha nhận lời cầu nguyện để chúng con được xứng đáng về cùng Cha. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng ta. Tôi tưởng thấy nó có đấy thôi. Cuối Xin Chúa vui lòng chấp nhận và ban lại cho chúng con phần ơn cao cả. Cùng Đức Kitô và Trung ương Vinh Phúc quê trời, chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa cùng anh chị em đến nơi mà chính người là đầu và là phu lâm của chúng con đã đến trước. Với niềm hân hoan chưa trang trong lễ phục sinh, toàn thể nhân loại trên khắp địa cầu đều thấy mừng. Chúng tôi các dục thần và các quỷ thần không ngừng hát bài ca chúc tụng vinh quang Chúa cả.